Ông trùm bắt được một mỹ nam lạnh lùng, bị từ chối, anh ta nổi cơn thịnh nộ, chỉ tay vào tôi, đe dọa lại dám từ chối tôi lần nữa, ta sẽ cho kẻ này hủy hoại ngươi. Thôi nào, đừng đùa nữa. Đừng lại gần đây, tôi là trai thẳng chính gốc, chẳng ai quan tâm cảm xúc của tôi sao? Tôi tuyệt vọng trong một điếu thuốc, bước chân lạc lối trong tuyệt vọng. Lúc này, mỹ nhân quỳ bướng bỉnh dưới đất, mắt híp lại, lạnh lùng nhìn tôi sắc bén, như muốn xé tôi ra từng mảnh nhỏ. Nuốt chửng tôi vào bụng, tôi chỉ còn lại mỗi bạn thôi. Muốn làm thì nhanh lên chút đi. Chửi xong, tôi rít một hơi trầm dài. Bạn có hét không? Cái gì cơ? Nhắm mắt, tôi nhớ lại video vừa xem, làm theo vài âm thanh đó. Người đàn ông kia bỗng im lặng. Đây chắc là khoảnh khắc tệ nhất đời tôi. 3 phút kinh hoàng, tôi chẳng thể chịu nổi nữa. Tha triệu tiếng xấu của gã đàn ông ấy cũng phải nhanh chóng kết thúc thôi. Do dự một chút, hơi thở hổn hển dần đều, âm trầm chậm rãi vang lên mạnh mẽ. Sự ngột ngạt trong tôi chợt rõ nét. Không khí ma mị có gì đó bất ổn. Đưa tôi chốt mối đi. Tôi nhét một ít vào miệng anh ta. Hắn vẫn đang nhìn tôi chằm chằm. Đột nhiên cắn mạnh điếu thuốc trong tay, dập tàn thuốc vào gạt tàn của tôi. Lóe lên ánh sáng cam nhàn nhạt, phản chiếu trong đôi mắt đen của hắn. Cảm ơn nhé. Gã đàn ông to lớn châm thuốc thật đáng sợ. Không sao, đừng kể ai nghe. Tôi quay lưng, lăn lộn rồi bỏ đi, không quên quay lại đá 2 phát vào mông hắn. Sau đó, anh em khen tôi thật sự tàn nhẫn. Thằng nhóc đó bị tôi hành, bị bắt nạt đến mức đi khập khiễng luôn. Tôi giấu đi công trạng và danh tiếng, tưởng rằng chuyện này sẽ chìm vào quên lãng. Ai ngờ hôm nay lại phải đánh nhau với người khác. Người anh em xã hội lại vội vã đưa tôi về ngay. Hắn lại làm lão đại nổi giận lần nữa. Đi thôi nào, một lần quen, 2 lần dễ. Sao lúc nào cũng là tôi vậy? Ai bảo trong đám chúng ta đây chỉ mình bạn và tôi trông giống xã hội đen nhất. Cậu không đi thì ai đi đây? Giang Chí Kiều này, tôi hỏi lần cuối, anh có mặc không? Đó là chiếc áo khoác đen cũ, toàn là lỗ thủng rách nát. Mỹ nhân độc ác cười khẩy Thẩm Huy. Không phải anh định ghi lại trò sỉ nhục này sao? Tôi nói cho anh rõ nhé, không truyền ra thì đừng hòng sống. Lời còn chưa dứt hẳn, hắn lao thẳng về phía tôi nhanh chóng, chỉ trong một tích cất súng tôi rồi tự bắn vào đầu mình. Tôi sợ đến hồn vía lên mây. Hắn có bệnh sao nổi đến tôi được? Làm ơn đi đại ca, đừng từ chối nữa mà. Lát nữa tôi cởi áo mình che cho anh nhé. Giang Chí Kiều chẳng nói chẳng rằng, tôi sợ ông trùm lại phát điên như trước. Dùng hết sức dỗ dành hắn bình tĩnh. Tôi muốn xem ông ấy như cha mình. Cuối cùng, hắn lạnh lùng nhặt bộ quần áo lên. Tôi thở phào nhẹ nhõm trong lòng. Ai ngờ đêm đó xảy ra, Giang Chí Kiều lại bị đưa tới phòng tôi. Lần này hắn ở lại suốt đêm dài. Ý ông trùm là lần trước hiệu quả tốt, chỉ là thất bại hơi nhanh thôi. Hắn khiến cô ấy ghê tởm thật sự. Giang Chí Kiều là người ta hiểu rõ cái tốt của lão đại. Đóng cửa lại, tôi cảm thấy mệt mỏi toàn thân. Cái gì đây? Nhớ trả lại quần áo cho tôi. Giang Chí Kiều nhìn tôi chằm chằm không rời, từ từ cởi một góc áo ra. Tôi vô tình liếc nhìn qua, ai cũng sợ hãi, vội quay sang chỗ khác. Tôi sẽ tìm cho anh bộ đồ ngủ mặc tạm. Anh ngủ trước đi. Hắn khựng lại chút, vẻ mặt vẫn chẳng chút vui vẻ. Không sao, tôi chấp nhận số phận. Lại đây nào, hắn khinh khỉnh đáp lại. Dường như nghĩ rằng với gương mặt ấy, chắc chắn sẽ khiến ai cũng mê mẩn hắn. Phát điên vì hắn mất thôi. Không phải anh chấp nhận thì liên quan gì tôi. Trai thẳng nội tâm sắc bén lên tiếng, khuôn mặt vẫn chẳng chút biểu cảm nào. Nhưng tôi thì không thể chịu nổi. À, hắn chưa xong, điện thoại bỗng rung lên. Tôi vội quay lại, điện thoại của ai vậy? Bạn trai tôi. Chẳng biết sao mặt Giang Chí Kiều đột nhiên tối sầm, nhưng tôi chẳng để tâm, thưa ngài. Lô hàng tiếp theo khi nào sẽ đến vậy? Ly Sơn nhận hàng ổn, lô tiếp theo bao giờ xem xét? Đầu óc tôi nhanh chóng sắp xếp lại mật mã, cũng đáp lại bằng mật mã quen thuộc. Xong, Giang Chí Kiều đã ngủ say rồi. Tôi chẳng có ý định yêu anh ta đâu. Người tựa xuống sàn lạnh lẽo, ngáp dài rồi ngủ gục trên sofa. Trong mơ màng, cảm giác ai đó ôm tôi lên, ném tôi lên giường không chút nhẹ nhàng. Rồi tôi nghe rõ giọng một người đàn ông. Là bạn trai của cô đấy. Mấy người nói nhiều quá đi mất. Giang Chí Kiều điên cùng bóp cổ tôi mạnh. Xương gò má đỏ lên vì tức giận. Vậy nên, cậu chỉ ghét cái lưng bẩn của tôi. Tôi lớn thế này chưa ai dám ghét bỏ tôi. Sao con lại là một tên côn đồ chứ? Không phải anh bị điên à? Lời còn chưa kịp nói xong, tôi đột nhiên sững sờ đứng. Hắn thở dốc, run rẩy trong bóng tối. Tôi mềm lòng, nhẹ nhàng xoa đầu hắn. Tôi không ghét anh đâu mà, chỉ là tôi không muốn phản bội bạn trai mình. Đang rồi lắm, tôi đành tiếp tục giữ lời nói dối trước đó. Hơi thở Giang Chí Kiều khựng lại một chút, tôi chẳng để ý nhiều, miệng nhỏ nhẹ liên tục khẳng định, tôi có bạn trai, đừng nói với ai nhé. Anh cũng biết ngày này nhiều kẻ thù lắm. Tôi sợ liên lụy đến anh ấy thôi, nên chưa từng kể với ai về anh ấy. Chờ vài năm nữa, đủ tiền tôi sẽ nghỉ việc, sống yên ổn bên anh ấy thôi. Giang Chí Kiều cuối cùng thả cổ áo tôi ra, nhìn tôi chằm chằm, chậm rãi nói cô bảo vệ được mọi người. Tôi đắc ý gật đầu, để hắn đứng dậy. Kết quả hắn ngã nhào ngay tức khắc, đổ ập xuống chân mềm, nhìn tôi không chớp mắt. Ánh trăng chiếu lên xương mày hắn, đẹp đến mê hồn. Tôi chẳng dám ngủ thêm nữa, ra ngoài tìm thuốc lá để hút cho tỉnh. Sao anh chàng này lại không chịu tỉnh ngộ? Không, rốt cuộc anh ta bị gì vậy? Ý là Chí Kiều từng là học sinh giỏi sao nổi, nhưng bạn học thì sống chết không màng. Đã đến cái tivi của anh Huy rồi, bị anh Huy để mắt tới luôn. Anh Huy chẳng màng đến hoa tổ quốc gì, bộ ưu tú quốc gia cũng mặc trực tiếp ép người ta uống thuốc luôn. Ai ngờ thằng bé đó còn tàn nhẫn hơn, tự đập chai rượu lên đầu mình luôn. Tôi đã chống lại thuốc gần 1 năm nay, hay bị anh Huy bán ngay khi vừa chạm nhảy lầu, đập tường, còn tự không có dao thì cướp dao của anh Huy. Anh Huy không mang dao thì đánh anh Huy, chẳng thể làm gì được nữa. Điều này mới khiến tôi gặp xui xẻo thật, chẳng biết trong lòng cảm giác ra sao. Nhưng tôi còn nhiệm vụ phải làm, không thể mãi ở bên Giang Chí Kiều được. Sáng sớm khi trở về nhà, hắn chỉ ngồi lặng bên giường tôi thôi. Tôi tìm cho hắn một chiếc áo khác, ai ngờ vai hắn lại rộng hơn tôi chứ. Giữ chặt lấy dây vai áo, lát nữa sẽ có áo sơ mi lớn hơn nhé. Tôi lục tìm nhanh chóng. Sao bạn trai cậu không phải là người biết nói chuyện? Làm sao để cứu bạn trai? Chẳng biết sao sắc mặt hắn lại tệ thế. Lương tâm tôi đau đớn hơn bao giờ. Đưa hắn đến Thẩm Huy, còn khuyên nên đặt khó khăn trước. Tôi với anh Huy chẳng có gì khác biệt. Anh chịu đựng một chút đi nhé. Tôi sẽ sớm đưa anh thoát khỏi đây. Có khác chứ? Hắn liếc tôi một cái sắc lẹm. Cậu thật thà không phải sao? Nghe thế nào đây?
Lúc này Thẩm Huy đã đợi lâu lắm rồi. Lấy chưa? Giang Chí Kiều lạnh lùng nhìn hắn. Tôi vội kéo tay áo hắn thật nhanh. Hắn lúc này mới mí môi gật đầu. Nhưng trò nhỏ của chúng tôi không qua mắt Thẩm Huy. Hắn thẳng tay tát tôi một cái mạnh. Tôi vội vàng quỳ xuống đất. Huy ca, tôi tuyệt đối không có ý khác. Anh bảo gì tôi cũng sẽ làm theo hết. Thẩm Huy lại đánh thêm cái lúc này mới hài lòng kéo tôi lại hôn. Giang Chí Kiều nắm chặt tay, đứng im bất động. Tôi vội liếc nhìn hắn một cái, thầm cầu mong vạn lần đừng xen vào chuyện này. Nhưng khi hắn cầm gạt tàn trên bàn lên, tự đập mạnh vào đầu mình lần nữa, tôi vẫn không thể kìm lòng được. Huy ca, anh ấy vẫn còn nóng tính lắm. Hãy để tôi khuyên nhủ thêm vài ngày nữa. Người nghĩ ta ngu lắm sao? Tôi quỳ xuống chắn trước mặt Giang Chí Kiều. Máu chảy lênh láng như suối. Tôi chỉ cần vài ngày là đập tan được. Huy ca, hãy tin tôi lần này. Tôi thật lòng muốn anh ấy mềm lòng hơn. Tôi thầm thở dài trong lòng, cảm thấy mình mới là kẻ ngốc nhất. Chỉ vì vài vết sẹo trắng trên cổ tay Giang Chí, không nhịn được muốn bảo vệ hắn thêm vài ngày. Ai ngờ ngay giây tiếp theo đó, Thẩm Huy giật mạnh tóc tôi lên, nâng mặt tôi đối diện hắn. Tiếng cười điên dại vang lên. Ai nhuộm cho mày mái tóc xấu xí này vậy? Không ngờ mày trông cũng tạm ổn đấy chứ.